Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I and two students from class IELTS 41, we are going to study Unit 8, Grammar Unit 8, Past Perfect Tense, and the book is the one that I wrote myself. It's English Grammar G1. Hôm nay mình sẽ làm bài số 8, nói về thì quá khứ hoàn thành đối với, cho với lớp IELTS 41 này, hai bạn của mình. Và đây là cái cuốn sách mà mình viết, đương nhiên rồi, cuốn English Grammar G1. Okay, so class today we will do past perfect simple and past perfect continuous. Sẽ nói về thì quá khứ hoàn thành đơn và quá khứ hoàn thành tiếp diễn. So let's do part A, context listening. So Miss Luan, pay attention to the chat function, okay? Okay. Okay, có phần chat đó thì để cái từ vựng ở đó là I'll put the chat function, the vocabulary. Sorry, Miss. Yes. I need to say something. Sorry? I need to tell something. Okay. When I talk with you, so like that, I can hear my voice. I don't know why. Oh. So it's echo. It's an echo. Yeah, it's an echo. Yeah. How can I cancel or delete my echo? Let me see. Moment. The echoes are actually caused by internet issue, I think. So let me try to. So you mean my internet connection have a small problem, right? I think so. And now I don't hear any voice, my echo. Okay, got it. You don't hear any echoes, right? Yes. Right, good. Right. Okay, continue. Okay, good now. Okay. It's because of the internet connection problem. It's not because of something here, I think. All right, now so let's do a context listening. Nghe ngữ cảnh các bạn. Number 1.1, you will hear here. You will hear a woman giving a talk on the time period leading to World War II. World War II. So World War II, or we often write them like this, WW2, chiến tranh thế giới thứ hai. Các bạn sẽ nghe một người phụ nữ cho một bài nói về cái khoảng thời gian dẫn tới chiến tranh thế thứ hai. So it means before World War II, cái khoảng thời gian trước đó. Before you listen, match the words 1 to 11 with the correct meanings A to K. Trước khi các bạn nghe, các bạn hãy match những cái từ số 1 đến số 11 nè, với cái ý nghĩa chính xác của nó từ A đến K. So number 1, we have the word precede. To precede. To precede means to precede something means đi trước or xảy ra trước cái gì đó. To happen before something else, nó diễn ra trước cái gì đó. To precede. So a country that has officially, so official means chính thức. Chính thức là gì đó. A country has officially agreed to give help and support to another one, especially during a war. Một đất nước mà đã đồng ý chính thức để cho sự giúp đỡ và ủng hộ đối với một đất nước khác, đặc biệt là trong thời kỳ chiến tranh, during a war, trong một cuộc chiến. The next word we have is Titanic. So you know about the story of Titanic, right? Yes. Class. Titanic was a very huge, a massive ship that sank in 1912.
Nó là một cái con tàu rất là lớn mà nó đã chìm vào năm 1912. So Titanic is basically a real story, một câu chuyện thật. It sank, sunk. So it sank in 1912, and I think in the North Sea, I believe. In the sea. It sank in 1912 in the sea. So because of that incident, you know about the story of the song My Heart Will Go On, right? Yes. Of course, My Heart Will Go On. Yeah, It's my heart basically, will go on. yes, because of that, My Heart Will Go On is about the story of Titanic, of course. So Yeah. what does it mean? Titanic. When it's an adjective, tính từ Titanic nghĩa là gì? It's big like the ship. Titanic means massive, huge, very, very big. Rất là to bự. Titanic is an adjective. Okay, so be a period when the economy of a country is not successful and conditions for business are bad. Một cái thời kỳ nơi mà cái nền kinh tế của một đất nước nó không có thành công và những điều kiện cho doanh nghiệp hoặc là làm doanh nghiệp nó rất là tệ. Thời kỳ không tốt về kinh tế, it's like not good in terms of economy. Okay, number 3, we have the word defeat. To defeat. Y kéo dài nha các bạn. Defeat. To defeat someone or something means đánh bại ai đó hoặc cái gì đó. To defeat someone or something. So the noun defeat means sự thua cuộc, sự thua trận, sự thua cuộc. Defeat. Okay, C. A situation that is extremely difficult to get out of or dangerous. When there are many problems. Một cái tình huống mà cực kỳ khó, rất khó để mà gọi là thoát ra khỏi được nó, hoặc là tình huống rất là nguy hiểm khi mà đã có rất là nhiều vấn đề với nó. So what word you have to put in there? Okay, number 4, we have the word ally. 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 To ally. Ally. The noun ally means đồng minh hay là người cùng phương hướng, người cùng phương hướng với mình, người cùng phương hướng với mình, người cùng chí hướng với mình. Hoặc là cùng phe với mình. Nó gọi là ally. Or plural form allies. Số nhiều là allies. So to ally with someone, bắt tay hợp tác, bắt tay theo phe với ai đó. To ally with someone. Okay, an increase, danh từ is a noun. An increase, những âm đầu nha. An increase in prices over time, causing a reduction, sự cắt giảm, sự giảm. Causing a reduction in the value of money. Value. Kéo dài các bạn. Value. In the value of something. Một sự gia tăng về giá cả thông qua thời gian gây ra một cái sự giảm về giá trị của đồng tiền. Causing a reduction in the value of money. Number 5, we have the word shortage. Shortage. IDZ các bạn. Age. Shortage. Mấy cái chữ A, G, E cuối này thường rất là nhiều trường hợp nó đọc là âm IDZ, âm age. Shortage. So shortage means sự thiếu hụt. So when something
is lacking, khi cái gì đó bị thiếu. When something is lacking, it's a shortage, một sự thiếu hụt cái gì đó. Like for example, there has been a shortage of food. Đã có một sự thiếu hụt lương thực. There has been a shortage of students, for example. Đã một sự thiếu sinh viên, học sinh như thế. So shortage, sự thiếu hụt. E, to be or go before someone or something in time or place or space. Hiện hữu hoặc là nó đi trước cái gì đó hoặc ai đó về trong thời gian hoặc là trên không gian. Đi trước. Number 6 is malnourish. So we have the word to nourish. To nourish. Wait, let me check this word for a while. Nourish. How it's pronounced. It's important to know how it's pronounced. Nourish. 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 So normally I would say kéo dài các bạn. Nourish. Nourish. Âm SH nha. Nourish. Nourish. To nourish someone means nuôi nấng cho ai đó ăn. To nourish someone. But what does it mean here? Malnourish. So mal means to do something wrong. Tiếp đầu ngữ mal có nghĩa là làm cái gì đó sai cách. Means to do something in a wrong way. So malnourish means it's an adjective that means bị suy dinh dưỡng, không có được hoặc là không được cho ăn đúng cách, hoặc là không được cho ăn tốt. So if someone is malnourished, they are really skinny or they can be very fat, but they don't receive enough food, they don't receive enough good food. Có thể không nhận được thức ăn bồi bổ, thức ăn ngon, nhiều khi họ rất mập nha, tại vì ăn fast food không à, nhưng mà thật sự là malnourished, chứ không ăn đủ đồ mà lương thực cần thiết. Bị suy dinh dưỡng, không được cho ăn đúng cách. So F is the treatment. Treatment, y kéo dài các bạn. Treatment. Treatment, sự điều trị. The treatment of a person or particular, cụ thể, particular group of people differently in a way that is worse than the way people are usually treated. Cái sự mà không phải treatment không phải là chữa trị đâu, nó là một cái sự mà đối xử. Treatment còn có nghĩa là đối xử. Sự đối xử của một người hoặc là một cái nhóm người cụ thể nào đó một cách khác biệt, trong một cái cách mà nó tệ hơn là cái cách mà con người ta thường được đối xử, tức là kiểu phân biệt đối xử á. So it means like very bad treatment. Number 7, recession. The word is recession. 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 Sự suy thoái kinh tế, nó chưa đến mức khủng hoảng nha các bạn. So it's not to the point of crisis yet. Crisis. Khủng hoảng là nó nặng nề lắm luôn á, và đã ảnh hưởng rất nhiều người. So when it's crisis, it's really terrible. It's serious, very serious, and it affects many people. But now it's a recession. It's when the economy is really bad, but it's not to the point of crisis yet. Mặc dù recession là suy thoái kinh tế thôi, nhưng mà nó chưa đến cái mức mà gọi là khủng hoảng. Okay, G, the fact of losing against someone in a fight or competition. Cái sự thật hiển nhiên của chuyện mà thua khi mà mình đấu chống lại ai đó trong một cuộc đấu, hoặc là trong một cái cuộc thi đấu, hoặc là một cái trận chiến. Number 8 is inflation.
Inflation. Inflation. So basically what inflation is? Sự lạm phát. Sự lạm phát là sự đồng tiền mất giá. Inflation means like when the money is losing its value over time, you know, inflation. For example, right now, food like a bowl of phở can cost like 70,000 Vietnam đồng. But maybe next year, maybe by March 2022, it could be 90,000 per bowl for the same bowl of phở. So that is inflation, you know. Trong vòng có bao nhiêu mấy tháng thôi mà nó tăng giá lên, đó chính là sự lạm phát, do lạm phát. Okay, so H. A state of extreme confusion. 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 Dần làm DZ. Dần. Confusion. Sự rối trí, sự không biết phải làm gì. Confusion, sự rối trí lên, không biết phải làm gì. Confused. So the adjective is confused and confusing. Nó có hai dạng tính từ, đó là tính từ chủ động và bị động. So tính từ chủ động, tính từ bị động confused là trạng thái bị rối trí. Tính từ chủ động confusing là mang tính làm cho người ta bị rối trí. So there are two types of adjective here. Passive adjective confused talk about the feeling or the status of someone. They are being confused, đang bị rơi vào trạng thái mà confused, rối trí. But the active adjective confusing talks about the nature of events or something that makes another person confused. Tính từ chủ động confusing nó sẽ miêu tả bản chất sự vật sự việc, là nó gây ra cái trạng thái confused ở người khác. You see? So you have to understand it. Passive and active adjectives, okay? Phải hiểu được tính từ chủ động bị động. So interested, interesting. Excited, exciting. Confused, confusing, something like that. So H. Uncertainty. So we have the word certain. Certain, it means sure, chắc chắn. And when certain plus a noun, it means một số gì đó. Khi mà certain đứng trước một cái danh từ nào đó, nó có nghĩa là một số gì đó, like certain people, một số người. Certain people means some people, you know. So uncertainty, uncertainty is a noun, it means sự không chắc chắn. Sự không có gì chắc chắn, cái uncertainty, or lack of order. Lack of order, sự thiếu đi trật tự, sự thiếu đi cái trật tự của xã hội. A state of extreme confusion, một cái trạng thái mà rất là rối trí, tôi chẳng biết phải làm sao. Uncertainty, sự không chắc chắn, or lack of order, hay là thiếu đi cái trật tự xã hội. What is it called? Number 9, we have turmoil. Check this word out. Turmoil. Đó, các bạn để ý có chữ y ngắn L nè. Y ngắn L là I-L, I-L. Turmoil. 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 Kéo dài là turmoil. Turmoil. What is a turmoil? A turmoil is a state of confusion, uncertainty or disorder. Cái tình trạng mà gọi là ẩm ương, cái tình trạng mà nó gọi là khi mọi thứ nhá nhem không rõ ràng.
khi xã hội bất ổn, mà khi mọi thứ nhá nhem không rõ ràng, tức là ví dụ khi mà cái xã hội nó loạn cả lên, nó turmoil. When the society is not stable, it's turmoil. Okay. I is weak and in bad health because of having too little food or too little of the types of food necessary, âm đầu, necessary for good health. Yếu ớt hoặc là ở trong một tình trạng sức khỏe xấu bởi vì cái chuyện là ăn quá ít lương thực hoặc là quá ít của cái loại lương thực mà là cần thiết cho sức khỏe tốt. So number 10 is crisis. As I already explained, crisis số ít, crisis số nhiều. Nó khác nhau e ngắn với e rồi. It's slightly different in one letter. Crisis. Khủng hoảng là gì các bạn? Crisis is a situation that affects many people and it's difficult to get out of, very difficult. Một tình huống nó ảnh hưởng rất nhiều người và rất khó để thoát ra được. It's a crisis. J. Extremely powerful. Powerful. Powerful là very strong, rất mạnh, rất có quyền lực, rất mạnh. Extremely powerful, strong, important or large. Cực kỳ có quyền lực, rất mạnh, rất quan trọng hay là rất là to bự. Okay, number 11, discrimination. So we have the verb to discriminate. To discriminate. Discriminate. To discriminate. To discriminate. To discriminate. To discriminate against someone. Dùng với từ là against nha các bạn. It's a preposition is against. To discriminate against someone means to treat someone differently compared to the others. Đối xử với ai đó khác biệt với khi bạn đối xử người khác, đó chính là phân biệt đối xử. And the noun form is discrimination. Discrimination, sự phân biệt đối xử. So K is a situation in which there is not enough of something. Một cái tình huống mà trong đó chẳng có đủ một cái gì đó. So, okay, class. So, let's open turn on your microphone, please. So, what is A? A country that has officially agreed to give help and support to another, especially during a war. What are they called? Ally. They are ally. Very good. Number 4, ally. Yep. So, what is a period when the economy of a country is not successful and conditions for business are bad? Number 7, recession. Recession. It's a recession. Very good. What is a situation that is extremely difficult to get out of or dangerous when there are many problems? Crisis. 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 Can you hear me, Crisis. teacher? Sorry? Can you hear me? Yeah, I hear you well. I think. Very well. Right. Why? Yeah. No. Okay. Nothing. What is an increase in prices over time causing a reduction in the value of money? There's a inflation. Very good. To be or go before someone or something in time or space. Precede. Preceded. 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 Okay. Preceded. What is the Precede. treatment of a person or particular group of people differently in a way that is worse than the way people are usually treated? Discrimination. Discrimination. Cẩn thận các bạn. Discrimination.
Discrimination. Discrimination. Discrimination. Discrimination. Okay, so what is the fact of losing against someone in a fight or competition? Defeat. It's defeat. Very good. Defeat. What is a state of extreme confusion, uncertainty, or lack of order? Turmoil. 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 It's Y ngắn turmoil. R là ire, còn Y ngắn L là IO. IO với IR đấy các bạn, cẩn thận. This is turmoil. Okay, what is weak and in bad health because of having too little food or too little of the types of food necessary for good health? Malnourished. It's malnourished. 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 Đó, mấy bạn nhớ cái quy tắc đọc ID không? Cứ đặt ngón tay đây, nếu mà cái âm cuối nó rung lên thì đọc âm D. D. Còn nếu mà nó không rung lên, đọc âm T. Các trường hợp khác thì là it rồi. Trường hợp mà có chữ T hoặc chữ D cuối thì là it, ví dụ wanted, needed. So malnourished. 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 Okay. What is extremely powerful, strong, important, or large? Titanic. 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 What is a situation in which there is not enough of something? Shortage. Shortage. Very good. Okay, so let's listen to audio file 8 and answer the question below. Number 1. World War I ended in. So you have to put a year here. Phải viết vào năm ở đây. Chiến tranh thế giới thứ nhất kết thúc vào bao nhiêu? Năm bao nhiêu? Number 2. Many people contracted a disease called something. So you have to put a name of a disease. Chỗ này phải điền tên một cái bệnh. Tại vì nhiều người đã contracted a disease. To contract. Động từ to contract các bạn. To contract a disease. Nhiễm bệnh, nhiễm một bệnh. Nhiều người nhiễm hay một cái bệnh được gọi là gì đó. Number 3. The pandemic. Dịch bệnh đã kết thúc vào năm bao nhiêu? The pandemic ended in what year? Number 4. The German fascist political party. So the word party, what does it mean? Chữ party viết hoa nha các bạn. Party in capital letter. Party means đảng, phái, chính trị. But party without capital letter, it means buổi tiệc. Viết hoa hay không viết hoa khác nhau nha các bạn. So party capital letter, it means a group of people to serve a political cause. Một cái nhóm người mà họ phục vụ một cái political cause, một cái mục tiêu chính trị nào đó. Nó chính là đảng phái chính trị. So we have political, thuộc về chính trị. And the noun form is politics. Những âm đầu các bạn. Politics. Politics. Chính trị. Politics. Okay, so we have many kind of politics here. We have fascist. Fascist là phe phát xít á. So what does fascist means? Those people, they discriminate everyone except themselves, of course. Những cái người này họ phân biệt đối xử với tất cả mọi người khác ngoại trừ bản thân họ thôi. Họ coi họ là thượng đẳng. They consider themselves as superior compared to the others. Superior, thượng đẳng hơn người khác. So of course inferior means hạ đẳng hơn, thấp kém hơn. Okay, the German fascist political party NSDAP, cái đảng phái chính trị của Đức, mà đảng phái chính trị phát xít của Đức tên là NSDAP, promised to bring Germany back to something.
đã hứa hẹn là đem nước Đức quay về cái gì? Number 5, the Treaty of Versailles. Versailles. The treaty. Treaty, it's là cái điều ước hay là có còn gọi là công ước á. Công ước là một cái điều mà các đất nước phải ký với nhau để mà có một cái thỏa thuận nào đó. So it's an agreement signed between countries. Một cái sự thỏa thuận được ký kết giữa những đất nước. An agreement signed between countries, a treaty. Công ước Versailles, the Treaty of Versailles limited the German army to how many men and no tanks. You have to put a number here, các bạn phải điền con số đây. Điều ước Versailles đã giới hạn quân đội Đức lớn bao nhiêu người và không có xe tăng. No tanks. And you have to do 1.3 as well. You have to listen to the recording again and fill in the gaps. Các bạn phải nghe cái đoạn recording và điền vào những khoảng trống này. By the time of December 1918, people around the world something to realize a strange disease that something many people get sick and cough up blood. Cho đến thời điểm tháng 12 năm 1918, con người ta vòng quanh thế giới cái gì đó để nhận ra một cái bệnh lạ lùng mà cái gì đó nhiều người để bệnh, làm cho nhiều người bị bệnh. Và so to cough up blood, to cough up blood means ho ra máu. To cough up blood. Number 2, the deadly disease something rapidly and it quickly something, a global pandemic. Cái bệnh chết người này cái gì đó nhanh chóng và nó nhanh chóng cái gì đó, một cái dịch bệnh toàn cầu. A global pandemic. Một dịch bệnh toàn cầu. Number 3, as a result, an approximately means xấp xỉ bao nhiêu đó. As a result, an approximately 50 to 100 million people around the world something when the pandemic finally something in 1920. Nhưng một hệ quả xấp xỉ 50 đến 100 triệu người trên khắp thế giới gì đó khi mà cái dịch bệnh này cuối cùng cũng gì đó vào năm 1920. Number 4, due to the fact that the German people had suffered poverty and unemployment. Poverty là tình trạng nghèo đói. Nó chỉ nghèo là chính đó các bạn. So they are poor, of course. Poverty and unemployment. Many people came to join the NSDAP. Do cái sự thật hiển nhiên rằng người Đức đã suffer, đã chịu khổ, chịu nghèo đói và sự thất nghiệp. Unemployment, tình trạng thất nghiệp. Nhiều người đến để tham gia vào cái đảng NSDAP. Number 5. In 1933, when Adolf Hitler came to power, the whole world had already suffered a massive economic crisis. Năm 1933, khi mà Adolf Hitler came to power. To come to power means lên nắm quyền. Nên lên nắm quyền lực. To come to power. A massive economic crisis. Một cuộc khủng hoảng kinh tế khổng lồ. Năm 1933, khi mà Adolf Hitler đã lên cầm quyền thì nguyên cả thế giới nó đã chịu khổ, chịu trải qua một cái cuộc khủng hoảng kinh tế to lớn khổng lồ rồi. Number 6. Within just 6 years before the start of World War II, Germany something, its production structure
its army, and the economy of Germany something, the subject of envy among the other Western nations. Chỉ trong vòng 5 năm trước cái sự khởi đầu của chiến tranh thế giới thứ hai, nước Đức cái gì đó, cái cấu trúc về sản xuất của nó, cái quân đội của nó và nền kinh tế của nước Đức cái gì đó, chủ đề của sự ganh tị xuyên suốt những cái đất nước ở phương Tây khác. So we have the word envy. Envy means ganh tị vì người khác có cái gì đó mình không có. So it leads to the adjective is envious. Ganh ghét, ganh tức ở. So we also have another word is jealous. Jealous means ganh ghét tình yêu. Jealous means ghen tuông yêu đương. So the noun form is jealousy. Sự ghen tuông là liên quan đến tình cảm các bạn. Còn ganh ghét, ghen tức ở là nó khác nha. So these are two different words, jealous and envy. The subject of envy, chủ đề để ganh tị, đã thành chủ đề của ganh tị xuyên suốt những quốc gia phương Tây. Okay, let's listen and then fill in the gap and then try to listen and answer the question. Okay, 1.1, 1.3, 1.2, 1.3 luôn nha các bạn. Try 1.2 and 1.3 as well. Audio file 8. You will hear a woman. Okay, try 3 times, nghe 3 lần các bạn. Lần đầu tiên là 0.9 phần trăm thôi, 0.9 thôi. Tốc độ 0.9 thôi. 90% first, okay? And then start. You will hear a woman giving a talk on the time period leading up to World War II. Good morning and welcome. Today we're going to be talking about the period in history that preceded World War II. For those of you who are interested in history, this is a fascinating period. In fact, it explains many events that leads to the Titanic struggle later. Let's start first with the end of World War I. It ended in November 1918 with the defeat of Germany and a few of their allies. However, by that time, the war had waged on for 5 years and agriculture and production were in decline. As a result, food shortages had become the norm and soldiers and civilians had been barely eating as the war dragged on. By December 1918, as soldiers were returning home, people around the world started to realize a strange disease that had caused many people to get sick with a kind of cold which also caused people to cough up blood. It was the Spanish flu, a deadly flu that originated from the trenches of Europe due to the horrendous unsanitary conditions soldiers were exposed to. The deadly disease spread rapidly and it became a global pandemic. Why was this such a devastating pandemic? After years of war, many people had been malnourished and their immune systems had been weakened considerably. Also, there was no effective treatment available for cold or flu at that time. No antibiotics. No effective medicines. As a result, approximately 50 to 100 million people around the world had died when the pandemic finally ended in 1920. By the time Germany surrendered, the local economy was in a deep recession, and the country had suffered great levels of inflation. To make matters worse, there was a far-left movement causing political turmoil, as they sought to overthrow the Kaiser, or the German Emperor. There was also military groups led by German generals who didn't approve of the defeat. Hence, violence had broken out several times on the streets between those different groups, which often ended up in bloodshed. In the midst of that, the NSDAP, a far-right political party, promised to end the conflict and bring Germany back to prosperity again. Due to the fact that the German people had suffered poverty and unemployment,
many people came to join the NSDAP. However, it took at least 10 more years for the communist threat to be totally removed from Germany. It's worth noting that in 1933, when Adolf Hitler came to power, the whole world had already suffered a massive economic crisis, called the Great Depression, and so Germany had chosen the NSDAP to lead them back to glory. Within just 6 years, shortly before the start of World War II, Germany had rapidly modernized and industrialized its production methods. Its army and the German economy had become the subject of envy among the Western nations. Many people are often taught that Germany was the country that caused WW2, but what people don't usually notice is that it was the victors of World War I that incited Germany to start another war. Before WW2, in Poland, there had been a harsh racial discrimination against the German population within its borders, and France had been squeezing Germany of its coal supplies. Besides, the Treaty of Versailles limited the German army to roughly 100,000 men with no tanks. Many regions of Germany had to be given to the neighboring countries as compensation for the war. Also, what people at that time didn't realize is that Hitler was not just a nationalist, but he intended to avenge the German people and to grasp more land for the growing country. Then, due to his ideologies, World War II broke out as the result. You will hear a woman giving a talk on the time period leading up to World. Try 0.8 and try to fill in 1.3. Good morning and welcome. Today we're going to be talking about the period in history that preceded World War II. For those of you who are interested in history, this is a fascinating period. In fact, it explains many events that leads to the Titanic struggle later. Let's start first with the end of World War I. It ended in November 1918 with the defeat of Germany and a few of their allies. However, by that time, the war had waged on for 5 years and agriculture and production were in decline. As a result, food shortages had become the norm and soldiers and civilians had been barely eating as the war dragged on. By December 1918, as soldiers were returning home, people around the world started to realize a strange disease that had caused many people to get sick with a kind of cold which also caused people to cough up blood. It was the Spanish flu, a deadly flu that originated from the trenches of Europe due to the horrendous unsanitary conditions soldiers were exposed to. The deadly disease spread rapidly and it became a global pandemic. Why was this such a devastating pandemic? After years of war, many people had been malnourished and their immune systems had been weakened considerably. Also, there was no effective treatment available for cold or flu at that time. No antibiotics. No effective medicines. As a result, approximately 50 to 100 million people around the world had died when the pandemic finally ended in 1920. By the time Germany surrendered, the local economy was in a deep recession, and the country had suffered great levels of inflation. To make matters worse, there was a far-left movement causing political turmoil, as they sought to overthrow the Kaiser, or the German Emperor. There was also military groups led by German generals who didn't approve of the defeat. Hence, violence had broken out several times on the streets between those different groups, which often ended up in bloodshed. In the midst of that, the NSDAP, a far-right political party, promised to end the conflict and bring Germany back to prosperity again. Due to the fact that the German people had suffered poverty and unemployment, many people came to join the NSDAP. However, it took at least 10 more years for the communist threat to be totally removed from Germany. It's worth noting that in 1933, when Adolf Hitler came to power,
the whole world had already suffered a massive economic crisis, called the Great Depression, and so Germany had chosen the NSDAP to lead them back to glory. Within just 6 years, shortly before the start of World War II, Germany had rapidly modernized and industrialized its production methods. Its army and the German economy had become the subject of envy among the Western nations. Many people are often taught that Germany was the country that caused WW2, but what people don't usually notice is that it was the victors of World War I that incited Germany to start another war. Before WW2, in Poland, there had been a harsh racial discrimination against the German population within its borders, and France had been squeezing Germany of its coal supplies. Besides, the Treaty of Versailles limited the German army to roughly 100,000 men with no tanks. Many regions of Germany had to be given to the neighboring countries as compensation for the war. Also, what people at that time didn't realize is that Hitler was not just a nationalist, but he intended to avenge the German people and to grasp more land for the growing country. Then, due to his ideologies, World War II broke out as the result. You will hear a woman giving a talk on the time period leading up to World War II. Good morning and Right, có hai cái chỗ số 4 và số 5 mà nó hình như nó bị lỗi cái này hay sao? There's a bit of error here. You should have there should be a blank here. Nên có một cái blank ở đây. But anyway, never mind that. Mấy bạn nghe được không? Is it easy? Is it easy or not easy? Yes, maybe 60%. 60%. Okay, let's try once again. 100%. Nghe lại 100% các bạn. going to be talking about the period in history that preceded World War II. For those of you who are interested in history, this is a fascinating period. In fact, it explains many events that leads to the Titanic struggle later. Let's start first with the end of World War I. It ended in November 1918, with the defeat of Germany and a few of their allies. However, by that time, the war had waged on for 5 years and agriculture and production were in decline. As a result, food shortages had become the norm and soldiers and civilians had been barely eating as the war dragged on. By December 1918, as soldiers were returning home, people around the world started to realize a strange disease that had caused many people to get sick with a kind of cold which also caused people to cough up blood. It was the Spanish flu, a deadly flu that originated from the trenches of Europe due to the horrendous unsanitary conditions soldiers were exposed to. The deadly disease spread rapidly and it became a global pandemic. Why was this such a devastating pandemic? After years of war, many people had been malnourished and their immune systems had been weakened considerably. Also, there was no effective treatment available for cold or flu at that time. No antibiotics. No effective medicines. As a result, approximately 50 to 100 million people around the world had died when the pandemic finally ended in 1920. By the time Germany surrendered, the local economy was in a deep recession, and the country had suffered great levels of inflation. To make matters worse, there was a far-left movement causing political turmoil, as they sought to overthrow the Kaiser, or the German emperor. There was also military groups led by German generals who didn't approve of the defeat. Hence, violence had broken out several times on the streets between those different groups, which often ended up in bloodshed. In the midst of that, the NSDAP, a far-right political party, promised to end the conflict and bring Germany back to prosperity again. Due to the fact that the German people had suffered poverty and unemployment, many people came to join the NSDAP. However, it took at least 10 more years for the communist threat to be totally removed from Germany. It's worth noting that in 1933, when Adolf Hitler came to power, the whole world had already suffered a massive economic crisis, called the Great Depression, and so Germany had chosen the NSDAP to lead them back to glory. Within just 6 years, shortly before the start of World War II, Germany had rapidly modernized and industrialized its production methods.
its army, and the German economy had become the subject of envy among the Western nations. Many people are often taught that Germany was the country that caused WW2, but what people don't usually notice is that it was the victors of World War I that incited Germany to start another war. Before WW2, in Poland, there had been a harsh racial discrimination against the German population within its borders, and France had been squeezing Germany of its coal supplies. Besides, the Treaty of Versailles limited the German army to roughly 100,000 men with no tanks. Many regions of Germany had to be given to the neighboring countries as compensation for the war. Also, what people at that time didn't realize is that Hitler was not just a nationalist, but he intended to avenge the German people and to grasp more land for the growing country. Then, due to his ideologies, World War II broke out as the result. You will hear a woman giving a talk on the So, number one, World War I ended in when did it end? Is November 1918. Yes, November 1918. So, the Spanish flu, hay còn là cúm Tây Ban Nha, the Spanish flu is a name for the disease that many people contracted. Là cái bệnh, là cái tên bệnh mà nhiều người bị dính phải. So the pandemic ended in 1920. 1920. So the next word is prosperity. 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 Sự thịnh vượng. Sự thịnh vượng tức là giàu có. So it means richness. Prosperity. So the adjective is prosperous. Thịnh vượng. Prosperous. Adjective. So the German fascist political party NSDAP promised to bring Germany back to prosperity. Cái đảng này đã hứa hẹn đem nước Đức quay trở về với thời thịnh vượng. The Treaty of Versailles limited the German army to 100,000. Mình đọc cái số 100.000 như thế nào nhỉ? Là phù hợp. 100,000 nha. Bây giờ ta không đọc là 100,000 đâu, ta đọc là 100,000 rồi. Now we call it 100. 100 because is 1. Chứ an cũng là số 1 mà. 100,000 men. Và dấu phẩy ngàn nha các bạn. There's a comma here. 100,000 men and no tanks. Điều ước Versailles đã công ước Versailles đã giới hạn quân đội Đức lại là có 100.000 người và không hề có xe tăng luôn. Okay, audio file 8, number 1. By the time 1918, people around the world Started. Cẩn thận, id với ic khác nhau nha. Ik hay là id? Started. Now started. Started. Careful. Started. Id khác với ic nha. Bạn là ik là ic. Nên là started. To realize a strange disease that had caused many people to get sick and cough up blood. Vào thời gian là tháng 12 năm 1918, con người ta trên khắp thế giới bắt đầu nhận ra một cái loại bệnh lạ mà nó had caused, mà nó đã nó từng gây ra cho nhiều người là bị bệnh và họ ho ra máu. So, tức là cái chuyện con người ta bị bệnh ho ra máu này, người ta diễn ra trước cái chuyện mà con người ta nhận ra điều đó. So it means that people get sick and cough up blood. It happened before people realized that. Number 2, the deadly disease. So spread 3 cột là spread luôn nha các bạn. It's spread. It's an irregular verb, một động từ bất quy tắc. Spread. It spread
quickly, the deadly disease spread rapidly, and it quickly became a global pandemic. Cái bệnh chết người này nó lan rộng rất nhanh chóng và nó nhanh chóng trở thành một cái dịch bệnh toàn cầu. Quá khứ đơn này, this is like simple past. Number 3. As a result, an approximately 50 to 100 million people around the world Had died. When the pandemic ended. Had died when the pandemic finally ended in 1920. Như một hệ quả, xấp xỉ 50 đến 100 triệu người trên khắp thế giới đã chết trước rồi, had died, khi mà cái dịch bệnh này cuối cùng cũng kết thúc vào năm 1920. Hồi đó là kinh khủng lắm luôn á. It's worse than COVID-19. Tệ hơn cả COVID-19 đấy. Number 4. Due to the fact that the German people had suffered poverty and unemployment, many people came to join the NSDAP. Do sự thật hiển nhiên rằng người Đức đã chịu khổ, trước đó đã chịu nghèo đói và thất nghiệp, cho nên mới dẫn đến chuyện nhiều người đến và tham gia cái đảng NSDAP này. Number 5. By 1933, when Adolf Hitler came to power, the whole world had already suffered a massive economic crisis. Năm 1933, khi Adolf Hitler đến cầm quyền, nguyên cả thế giới đã bị chịu khổ, đã bị dính cái cuộc khủng hoảng kinh tế to lớn này rồi. Tức là cái nào diễn ra trước? So which one happened first? The massive economic crisis happened first. Cuộc khủng hoảng kinh tế to bự này nó diễn ra trước. Number 6. Within just 6 years before the start of World War II, Germany số 6 các bạn. Germany had rapidly modernized. So to modernize means hiện đại hóa. Cái chữ ise đằng cuối ise là biến đổi. ISE here means to make something, to change something, biến đổi cái gì đó. To modernize, hiện đại hóa. Had rapidly modernized, đã nhanh chóng hiện đại hóa its production structure, hiện đại hóa cái cấu trúc mà sản xuất của nó, its army, quân đội, và cái economy, và nền kinh tế của Germany, and the economy of Germany. Had become the subject of envy among the other Western nations. Chỉ có 6 năm thôi trước chiến tranh thế giới thứ hai, nước Đức đã nhanh chóng hiện đại hóa tất cả đống này, và nền kinh tế của nước Đức đã trở thành một chủ đề mà ganh tị, một chủ đề ganh tị ở những đất nước mà phương Tây. So it means that Germany did this and that before they start World War II. Tức là nước Đức đã làm điều này và điều này trước khi chiến tranh thế giới thứ hai bắt đầu. So let's do 1.4. Look at your answers to exercise 1.3 and answer this question. Nhìn vào những câu trả lời các bạn với bài 1.3 để các bạn phải trả lời những câu sau đây. Number 1. Which tense is used in sentence 2 to show that the events took place in chronological order, trình tự thời gian. So it means the first event occurs first, then the second event occurs. Cái thì gì được sử dụng ở câu 2 để chỉ rằng là những sự kiện nó diễn ra ở trình tự thời gian các bạn. Tức là sự kiện đầu tiên diễn ra trước, sau đó sự kiện thứ hai mới diễn ra. Thì gì vậy? Ở số 2 á. Spread nè, it quickly became nè, a global pandemic nè. Which tense? Past perfect simple. No, cái số 2 mà, câu số 2. The deadly disease spread and quickly became. Nó là quá khứ đơn. It's simple past or past simple tense. Quá khứ đơn mà. Okay.
quá khứ đơn nhớ không, là nó diễn ra cái nào nói trước thì nó diễn ra trước. So for past simple, if something mentioned first, it happened first in that order. Trong cái trình tự cái nào nói trước diễn ra trước vậy đi. Number 2, which tense is used in the order sentences to show that the second event the speaker mentioned actually happened first? Thì gì được sử dụng ở những câu còn lại để show rằng cái sự kiện thứ hai mà người speaker nhắc tới á, nó thực sự nó diễn ra trước. Past perfect simple. Nó là past perfect simple, thì quá khứ hoàn thành đơn. Okay, very good. So, okay, let's come to grammar part B. Grammar now. Okay, Miss Mer, can you read this one? Past perfect simple. Cẩn thận với âm cuối các bạn. Cẩn thận âm cuối và độ dài ngắn của âm. Careful with the ending sound and how long the vowels are. How long the words are. Okay. Past perfect simple. Positive sentence. Positive. Positive. Positive sentence. Have plus past participle. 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 She has kissed for The frog. the frog. She had kissed the frog. She has kissed the frog. Negative sentence. Negative sentence. Had not plus Had past not. participle. Plus past participle. She hadn't kissed the frog. She hadn't kissed the frog. She hadn't kissed the frog. Question. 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 Had. Question. Question. Had. Plus past participle. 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 Has Okay. kissed the frog. Had she kissed the frog? Ok, nào bây giờ quá khứ đơn nè, câu này câu khẳng định thì she had kissed the frog. Cổ đã hôn vào cái con cóc, con ếch chứ. She hadn't kissed the frog. Cổ lúc đó cổ chưa có hôn vào cái con ếch đó nữa. Had she kissed the frog? Cổ đã hôn vào lúc đó cổ đã hôn vào con ếch đó chưa? It's like that. Okay, when we use the past perfect simple, please, Miss Ma. We use the past perfect simple. Number one, when we are talking about the past and want to mention something that happened earlier than the specific event. Specific. Specific. Earlier than that specific. Earlier than that specific event. Starting grad. Specific. Cụ thể. It means particular. Cụ thể. Rather than the specific event. Earlier than that specific event. Okay. Stalingrad has been devastated by the bombing raids. Stalingrad has been devastated by the bombing raids of German Air Force before the German Army came. Before the German Air Army came. Devastate a place. Hủy hoại một nơi. To devastate a place. Okay, the bomb destroyed the city first, and then later the German army came there. The bombs destroyed the city first, and then later the German army came there. The German army came there. The German army came there. Okay. Sometimes. Okay, now very good. So, Miss Châu Loan, can you read this one? Khoan, để nói này. Cách sử dụng thứ nhất của thì quá khứ hoàn thành đơn đó là khi chúng ta muốn nói về quá khứ và muốn nhắc với một cái gì đó
mà nó diễn ra sớm hơn là cái sự kiện cụ thể đó. Ví dụ thành phố Stalingrad là một cái nơi mà có một cái trận chiến rất là nổi tiếng luôn á. Stalingrad đã bị tàn phá, devastated, bởi những cái bombing raids, là những cái vụ mà thả bom như là đi giống như là đi cướp vậy đó. Bombing raids như thả mà giống như là để thả cho nó chết hết đi. Bombing raids của lực lượng hàng không Đức trước khi mà quân đội Đức đến. Thì các bạn nhìn thấy nè, came nè, và had been devastated nè. Thì điều này nghĩa là gì? Những cái quả bom nó đã tiêu diệt, nó hủy hoại cái thành phố đó trước, rồi sau đó quân đội Đức mới đến đó. Cái nào đến trước, cái nào đến sau đó. Ok, Miss Loan, please. Sometimes we use words like. Sometimes we use words like just or already. Words là kéo dài nha. Words. Sometimes we use words like just or already. Sometimes we use words like just or already. Notice that these adverbs go between the Auxiliary auxiliary, and the main verb. the auxiliary and Auxiliary and the main verb. Are you studying using your iPad or laptop? laptop. Okay, good. Học nên dùng laptop nha các bạn. Auxiliary and the main verb. Yeah, the auxiliary and the main verb. Okay, by the time the German army came, the city had already had millions of bombs dropped on it. dropped. Đó là tình trạng của chữ T này. Yeah. Dropped. Nó không có rung lên, cho nên là dropped. Millions of bombs dropped on it. Dropped on it. Nối âm luôn. Dropped on it. And as a result, many craters and debris. Từ này debris, không có đọc âm S cuối. You don't pronounce the S at the end. Debris. Okay. Bomb and dropped on it, and as a result, many craters. As a result, âm cuối âm T nè. As a result. And as a result, many craters and debris. Okay, good. Now, đôi khi chúng ta sử dụng cái từ như là just hoặc là already. Already là đã rồi. Just là chỉ vừa mới gì đó. Chú ý rằng những cái trạng từ này thì nó nằm giữa cái gì? Auxiliary verb nó gọi là trợ động từ. Và main verb nó gọi là động từ chính của câu. By the time the German army came, cho đến thời điểm mà quân đội Đức đã tới, thì thành phố này had already had, nó đã có trước đó rồi, nó đã bị là hàng triệu quả bom ném xuống trên nó. Như một hệ quả, nhiều cái craters. Crater là hố bom, hố mìn, hố bom hay còn gọi là ổ gà, ổ voi á. Nó có nhiều cái craters và debris. Đọc là debris, không có đọc âm S. Debris là mảnh vụn, mảnh vỡ. So, had already had, you see. Cái chữ had đầu tiên này là auxiliary verb. This first had is auxiliary verb. The second had is the main verb. Cái động từ, cái chữ had đầu tiên là auxiliary verb, động trợ động từ. Cái chữ had thứ hai này nó mới là động từ chính. Thì nó kẹp cái chữ already ở giữa chẳng hạn. Đó, nằm giữa đó. Ok, Miss Mer. Warning. We use the past simple tense if the events If the events are mentioned. If the events are mentioned in a Nhấn âm 3, third syllable. Chronological Try again. order. Try again. Thử lại khi nào đúng rồi thôi.
Chronological. Gần đúng rồi, order. very good, nearly. CH đâu làm K đúng không? CH is K. Chronological order. Chronological order. A happened, then B happened, and then C happened. A happened, and B happened, and then C happened. Stalingrad was invaded by bomb. Devastated, những âm đầu, từ này âm đầu. Devastate, to Devastated. devastate. Was By bomb. devastated by bombs. By bombs, the German army came, and the Titanic struggle. Titanic struggle, nhớ âm 2. And the Titanic struggle And the Titanic struggle to control the city began. Ok. Cảnh báo, chúng ta sử dụng cái thì quá khứ đơn nha. Nếu mà những sự kiện nó được nhắc tới ở cái trình tự thời gian, tức là cái A nó diễn ra trước, sau đó cái B diễn ra, sau đó cái C diễn ra. Cái nào nhắc tới trước, nói trước. Stalingrad đã bị hủy hoại bởi những cái bom đạn. Sau rồi phẩy, quân đội Đức đến, và cái sự mà struggle, cái sự vật lộn to lớn, cái sự mà giống như là đấu vật với hai bên nó to lớn để kiểm soát thành phố nó đã bắt đầu. Tức là cái nào nói trước nó diễn ra trước. So if you use past simple, Stalingrad was devastated by bomb first. Điều này diễn ra trước nè. And then the second is the German army came. Điều thứ hai là quân đội Đức đến nè. And the third thing is the Titanic struggle to control the city began. Cuối cùng nó mới gọi là cái chuyện bắt đầu là hai bên đấu đá nhau để kiểm soát thành phố. 3 sự kiện. Cái nào nói trước, diễn ra trước nếu mà dùng quá khứ đơn. Okay, Miss Chow please. Number 2. With words like when, as soon, kéo dài. As soon as, by the time. Number 2, with words like when, as soon as, by the time, after, to show the order of events. By the time I came to the hospital, all of my friends. Kéo dài. All of my friends. All of my friends had already been vaccinated. Had already been vaccinated. All of my friends received the vaccine first, then I came. Very good. Rồi bây giờ, okay, let's just read this one. Warning. Warning, notice the difference. Notice. Okay. N-O. Notice. Okay. Notice the difference in meaning. Ý kéo dài. Meaning between these two sentences. Warning, notice the differences in meaning between these two sentences. When I went to the bathroom, cái chữ thờ nó có hai cách đọc. Thứ nhất là thờ thè lưỡi, thứ nhì là cái chữ thờ mà đặt cái lưỡi đằng sau cái răng cửa. Đừng đọc cái thờ ra, xong rồi đọc cái D ra chứ. So bad, or like for example, cái từ mà gì ta? These, that, these, those đó. Cái này cái kia, những cái này những cái kia. These, that, these, those. Trường hợp còn lại là âm thờ thè lưỡi. Bathroom, bath, bath. When I went to the bathroom, my boyfriend prepared the bathtub. Try again, please. When I went to the bathroom. When I went to the bathroom. Nó giống như thè lưỡi ra sau đọc chữ thờ xong rút lưỡi vào á. The bathroom.
My boyfriend prepared the bathtub. My The bath. boyfriend repaired the bath. Prepared the bathtub. Repaired Prepare the bathtub. repair. My boyfriend repaired the bath. Prepare, nó chưa rõ ràng. Đọc như là repair giống như là sửa chữa. It's prepare. Prepare the bathtub. My boyfriend repaired the bathtub. Okay. Equal to I went to the bathroom first and then my boyfriend prepared the bath. Equal. I went to the bathroom first and then my boyfriend repaired the path. The path. Ba. Cái bờ là âm không bật ra, còn âm p mới là âm bật ra. Remember. Bath. Bath. Can you try again? Hello, Miss Châu Loan, are you there? Bật mic nè. Hai bạn tắt mic hết rồi. You are both turning off your microphone. Hello. Hình như là Châu Loan đang bận cái gì á. Maybe she's busy now. Anyway. Cách sử dụng thứ hai của cái past perfect đó là với những cái từ như là khi mà, when, as soon as, ngay khi mà. By the time là cho tới thời điểm mà. After là sau cái gì đó. Thì những cái từ đó có thể là dùng để show ra cái trật tự của cái sự kiện. Tức là cái nào diễn ra trước, cái nào diễn ra sau. By the time I came to the hospital. Cho đến thời điểm mà tôi tới bệnh viện. Oh, Jane. Cho tới thời điểm mà tôi tới bệnh viện, tất cả các bạn bè của tôi đã được chích ngừa vaccine hết rồi. By the time I came to the hospital nè, cho đến khi mà tôi tới bệnh viện, tất cả bạn bè tôi đã được chích ngừa hết rồi. Thì tức là tất cả bạn bè tôi nhận được cái vaccine này đầu tiên, sau đó thì tôi mới tới. Đó, nó show trật tự sự kiện. Thì by the time này nè, you see, cho tới khi mà, cho tới khi tới thời điểm mà. Ok, chú ý cái sự khác biệt về nghĩa giữa hai cái câu sau đây. Thứ nhất đó là when I went to the bathroom, my boyfriend prepared the bathtub. Khi tôi đi tới phòng tắm, bạn trai tôi mới chuẩn bị cái bồn tắm. Tức là tôi tới cái phòng tắm trước đầu tiên và sau đó thì bạn trai tôi mới chuẩn bị cái bồn tắm. Đó, các bạn thấy không? Cái điều nào diễn ra trước nè. See this one. And when I went to the bathroom, my boyfriend had prepared the bathtub. It means my boyfriend had already prepared the bathtub before I went to the bathroom. Câu thứ hai nè. Khi tôi tới phòng tắm, bạn trai tôi đã chuẩn bị cái bathtub xong rồi. Tức là cái chuyện bạn trai tôi chuẩn bị cái bồn tắm nó diễn ra trước. Nó dùng past perfect nè. You see, it use past perfect. So it has to happen first before something else. Nó dùng quá khứ đơn này, tức là nó phải diễn ra trước cái hành động trong quá khứ. So you see the difference, right? Các bạn thấy sự khác biệt không? Yes. Okay, you see the difference? Okay, good. Number 3. Miss Ma, please. To talk about an indefinite time. Indefinite time. To talk about an indefinite time before a particular point in the past. We don't know for how long something had happened. We don't know for how long something happened. Something had happened. Something had happened before that point in the past. Before a particular point in the past. Before that point in the past, often with the words
such as always, sometimes, never, Never, before, by plus fixed time, fixed time, fixed time, fixed. Sorry, fixed tê chứ, fixed, tại vì nó không rung lên, fixed time. Okay, Fixed at the time. beginning of the 20th. By the beginning of the 20th century. 20th nha, tại vì 20th nó nghe nó kỳ lắm, cho người ta phải thêm một cái âm nữa. 20th. It sounds weird when you say 20th, so it's 20th. Also. 20th. At the beginning 20th. of the 20th century. By the beginning of the 20th century. So, The Rothschilds family. The Rothschild family had already acquired massive wealth and immense power. Had already acquired massive wealth and immense power. We don't know when exactly they acquired massive wealth and immense power before this point in the past. We don't know when exactly they acquire massive wealth and immense power before this point in the past. Okay, very good. Cách sử dụng thứ ba của quá khứ hoàn thành đơn đó chính là để nói về một cái thời điểm mà không có xác định, không có definite. So the word definite. Definite. The word definite means mang tính xác định, mang tính rõ ràng, xác định. So indefinite means không xác định được rõ ràng. To talk about an indefinite time before a particular point in the past, để nói về một cái thời điểm mà không có xác định trước một cái điểm cụ thể trong quá khứ. Tức là sao? Chúng ta không biết được là bao nhiêu lâu cái gì đó nó đã diễn ra trước một cái điểm nào đó trong quá khứ. Thường là với những cái từ như là luôn luôn là always, sometimes đôi khi nè, never không bao giờ, before trước gì đó, by là cho đến một thời điểm nào đó, cộng với fixed time một thời điểm mà cố định. Ví dụ by the beginning of the 20th century, cho tới cái lúc khởi đầu của thế kỷ 20, gia đình Rothschild, tức là một gia đình mà gọi là giàu có nhất thế giới luôn á, mà giàu có ngầm á nha. Nhiều cái Bill Gates mà không là cái gì so với gia đình này đâu. Gia đình này giàu có ngầm á, giàu có gần như cả mấy trăm năm luôn á. This family is even more powerful and richer than Bill Gates, you know. By the beginning of the 20th century, the Rothschild family had already acquired massive wealth and immense power. Cho đến cái lúc đầu của thế kỷ 20, gia đình Rothschild đã gọi là nhận được một cái tài sản cách xù, một cái tài sản mà gọi là khổng lồ và quyền lực to lớn, rất là to lớn. Tức là sao? Chúng ta không biết được khi nào chính xác họ đã nhận được cái tài sản to lớn này và quyền lực khủng khiếp trước cái điểm mà beginning of the 20th century này nè, trước cái điểm beginning of the 20th century này trong quá khứ. Tức là sao? Mình không có biết được là cái thời gian đằng trước một điểm đó trong quá khứ nó là bao nhiêu lâu đằng trước đó. Okay. Right, so let's continue here. Mơ đọc luôn nha. After winning the competition. Thôi để cái phần còn lại để Jane đi. Sorry, let's meet Loan or Jane. After winning the competition. After winning the competition, he became richer than he had ever been before. Okay. He was not as rich. He was not as rich at any time before this point in the past. This point in the past.
This point in the past. No. Point. Okay. Nên là các bạn đọc này kỹ nè. P-O-I-N. Point. This point in the past. This point in the past. Point. This point in the past. Đúng rồi, hồi trước là Loan đọc là point. Yep. Còn này là point. Before this point in the past. Before this point in the past. Sau khi thắng cái cuộc thi đấu hoặc là thắng cái giải này, anh ta trở nên giàu có hơn là anh ta đã từng trước đó. Đã từng trước đó mình đâu có biết được là đã từng trước đó là bao nhiêu lâu đâu. Anh ta đã không có giàu ở bất kỳ thời điểm nào trước cái điểm này trong cái quá khứ. Thì đúng rồi. Giàu hơn trước đây rất nhiều, tức là những cái thời điểm trước đây ấy, anh đâu có giờ giàu bằng cái thời điểm bây giờ đâu. Number 4. Jane, please, to report about past events. Number 4, to report about Past events. About using reporting verbs. See the later units about reported speech. Reported speech. Reported speech. Reported speech. Reported speech. Cẩn thận mấy cái nguyên âm kép và phụ âm kép các bạn. Này hai chữ e nè. This is double E. So E kéo dài. Reported speech. Reported speech. Reported speech. Reported. ED. Reported speech. Reported speech. The old lady told me that she had met me before. The old. No, không phải on. OLD. Old. The old. Chữ Âu ở đâu á? Ở đâu? Âu. The old. The old lady told me. The old lady told me. The old lady told me that she had met me before. Okay. Cách sử dụng thứ tư của quá khứ hoàn thành đơn đó là để tường thuật lại về những cái sự kiện trong quá khứ. Sử dụng những cái động từ mang tính tường thuật. Tức là cái vụ mà reported speech á. Câu tường thuật á các bạn. Thì mình sẽ nhìn đọc ở những cái bài học sau này về câu tường thuật. Ví dụ như là cái này. Người đàn bà, người phụ nữ già, cái người quý bà mà rất già này đã nói cho tôi biết rằng bà đã gặp tôi trước đó rồi. Đó. Nó một dạng câu tường thuật lại lời của một người nào đó. Now, do you still remember the pattern we talked about in we talked about in unit 7? We talked about in unit 7. Các bạn có nhớ những cái phương cách mà chúng ta đã nói về ở trong cái bài số 7 không? More please. Or the perfect simple forms. Miss Mara, please. Or the perfect simple forms. Or the perfect simple form. Number 1 says how many times something is done, and number 2 Focuses on the result. Focuses on the result of an activity. Is it finished or not? Or the perfect Finished. Is it finished or not? Is it finished or not? Finished. Finished. Is it finished or not? Is it finished or not? Or the perfect continuous form. Number 1 emphasize how long an activity is done, and number 2 focuses on the activity itself. What is that action? What is that action? What is that action? Doesn't
show whether the activity is The complete. activity doesn't show whether the activity đứng trước danh từ có nguyên âm nè. Before a noun that has a vowel, you have to say the. So the activity is completed or not. The activity is completed or not. Okay. Nào, cái bài mình đã nói một cái pattern, một cái phương cách rất là thông dụng ở bài số 7. Đó là tất cả các dạng mà hoàn thành đơn á, không cần biết hoàn thành đơn gì, hiện tại hoàn thành, quá khứ hoàn thành đơn hoặc là tương lai hoàn thành đơn. All the perfect simple form, tất cả các dạng hoàn thành đơn. Thứ nhất là nó nói về bao nhiêu lần cái gì đã được làm. Và thứ nhì là nó tập trung vào cái kết quả của hành động đó, tức là nó làm xong chưa, làm xong rồi hay làm xong chưa, kết quả hành động. Còn tất cả các dạng mà hoàn thành tiếp diễn thì nó tập trung, nó nhấn mạnh về cái chuyện bao nhiêu lâu, một cái là bao nhiêu lần nha, một cái bao nhiêu lâu nha. Nó nhấn mạnh bao nhiêu lâu một cái hành động được thực hiện, và nó tập trung vào cái bản chất cái hành động đó là cái hành động gì. What is that action? Hành động gì vậy? Và nó không có show ra được là liệu hành động đó có hoàn thành rồi hay chưa, không quan care, không có quan tâm. Nhớ không các bạn? Các dạng hoàn thành đơn thì bao nhiêu lần và làm xong rồi hay chưa, hoàn thành rồi hay chưa. Các dạng hoàn thành tiếp diễn thì là bao nhiêu lâu và bản chất hành động gì, muốn nhấn mạnh hành động gì. Vậy thôi, đơn giản. Now let's go to past perfect continuous. Miss Jane, please. Positive sentence, câu khẳng định. Number 2, past perfect continuous. Past perfect continuous. Past perfect continuous. Positive sentence. Positive sentence. Positive sentence. Had been plus verb plus ing. Had been plus verb ing. He been cooking for many. He'd been cooking for many years. He'd been cooking for many years. Negative sentence. Had not been plus verb ing or ing. He hadn't been cooking for many years. Questions. Had been plus verb ing. Had he been cooking for many years? Had he been cooking for many years? Ok, đó các bạn thấy cái dạng đó. He had been cooking for many years. Anh ta đã từng đang nấu ăn được nhiều năm. He hadn't been cooking for many years. Tới lúc đó là anh đã không có đang nấu được nhiều năm đâu. Had he been cooking for many years? Cho tới lúc đó ảnh đã đang nấu ăn được nhiều năm chưa? Cho tới lúc đó, quá khứ mà. Cho tới lúc đó ảnh đã đang nấu ăn được nhiều năm chưa? Okay, so continue please. We use the past perfect continuous. Past perfect continuous. We use the past perfect continuous. Past perfect continuous. Past perfect continuous. Perfect. Phải mở rộng miệng ra, đọc chữ E, mở rộng miệng ra. Fact. Past perfect continuous. Past perfect continuous. Perfect. Đúng rồi, nhiều bạn đọc là perfect, nhưng mà nó là perfect. Phải mở rộng miệng ra. Open your mouth. Past perfect continuous. Past perfect continuous. We use the past perfect continuous to focus on how long an activity continued or
to focus on the activity itself. By the end of his life, By the end of his life, Beethoven had been having hearing problems for some time. Beethoven had been having hearing problems for some time to show how long the German army was incredibly effective. Was incredibly effective. During effective was incredibly effective during battles. Was incredibly effective During battles. battles and had been winning against many foes. And had been winning against many foes. And had been winning against many foes. Okay, good. Focus on the activities. Đó, chúng ta sử dụng cái thì quá khứ hoàn thành tiếp diễn để mà tập trung vào cái gì? Bao nhiêu lâu một cái hành động nó đã diễn ra, hoặc là để tập trung vào bản chất cái hành động đó là cái gì, hành động gì. Ví dụ, cho đến cuối đời của ông ta, Beethoven lúc đó đã và đang có những vấn đề về nghe. Ông không nghe được, ông bị điếc mà. Đã có những vấn đề nghe được một khoảng thời gian rồi trước cái lúc mà ông chết. Tức là for some time là nó tập trung vào cái chuyện bao nhiêu lâu nè. Beethoven đã và đang có những vấn đề mà nghe một khoảng thời gian rồi trước cuối cuộc đời ông. Tức là tập trung vào chuyện bao nhiêu lâu nè, for some time nè, for how long nè. The German army was incredibly effective during battles and had been winning against many foes. Quân đội Đức đã cực kỳ là hiệu quả trong những cái trận chiến và lúc đó đã và đang thắng cuộc chống lại nhiều kẻ thù. Tức là tập trung vào cái hành động đó là thắng cuộc. It focused on the activity of winning, tập trung vào cái chuyện là thắng cuộc, đã và đang thắng chống lại nhiều kẻ thù. Tập trung vào cái chuyện là thắng. Activity, winning. Alright, Mel, please. Warning. Warning. We cannot use the past perfect continuous to say how many times something happened. You need to use the past perfect simple for this. The cat knew how to open the door, as he had done that several times before. As he had done that several times before, not as he had been doing that several times before. Okay. Warning. State verbs, Unit 1, do not generally have a continuous form. State verbs, see Unit 1, do not generally have a continuous form. Continuous, nhấn âm 2. Continuous form. Continuous form. Alright, bây giờ cảnh báo nè các bạn. Chúng ta không thể nào sử dụng cái thì quá khứ hoàn thành tiếp diễn để mà nói bao nhiêu lần được nha. Một cái gì đó diễn ra, đương nhiên các bạn còn phải sử dụng past perfect simple cho điều này. Ví dụ con mèo đã biết cách mở cửa bởi vì cái con mèo là mèo đực nè, he. Con này đã làm điều đó trước đó nhiều lần trước đó rồi. He had done that several times before. Chứ không có là he had been doing that, no. Several times before. Nhiều lần là bao nhiêu lần nè. Ok. Cảnh báo những cái động từ state verb, động từ chỉ trạng thái, ví dụ liên quan đến suy nghĩ nè. State verb like think, suggest, feel, agree. So you can see Unit 1.
They do not generally have a continuous form. Mấy cái động từ state verb chỉ trạng thái á, thường thì không có dạng tiếp diễn, nhưng mà nó có thể nha. Sometimes they do, but they generally do not have a continuous form. Đôi khi có đấy, nhưng mà phần đông là không có. Alright class, let's go to number 3 now. Exchange please. Grammar extra. Unfulfilled hopes. Number 3, grammar extra. Unfulfilled hopes. We use the past perfect. Perfect. Mở rộng miệng ra. We use the past perfect. We use the past perfect to talk about past disappointments or things that did not happen as expected. The police had expected the man to surrender himself, but in the end, he killed the victim and managed to run away. She had been hoping to be chosen for the job, but they didn't choose her. She had been hoping to be chosen for the Chosen. job. Chosen. To be chosen for the job, but they didn't choose her. They didn't You choose have her. right? Okay, very good. Okay, grammar extra, unfulfilled hopes. Nó nói về cái gì? Fulfill là lấp đầy, là mãn nguyện. Thì unfulfilled hope là những cái niềm hy vọng không được lấp đầy, tức là không thành sự thật. Những niềm hy vọng nó không còn thành sự thật được nữa. Tức là chúng ta sử dụng quá khứ hoàn thành để nói về những cái sự thất vọng trong quá khứ, hoặc là những cái thứ mà nó đã không diễn ra như mong đợi, tức là cả hai dạng đơn và dạng tiếp diễn luôn nha. So it means past perfect simple and past perfect continuous as well, ok? Hai dạng luôn. Để nói về những cái sự thất vọng, disappointment, sự thất vọng trong quá khứ, hoặc những cái thứ mà nó không diễn ra như mong đợi. Ví dụ, cảnh sát trước đó đã chờ là cái người đàn ông đó đầu hàng, tự đầu hàng đi, surrender himself. To surrender means to capitulate. To capitulate, đầu hàng, surrender himself. Surrender, to capitulate, đầu hàng. Cảnh sát đã mong chờ cái người đàn ông đó đầu hàng đi, tự đầu hàng bản thân anh ta đi. But in the end, to surrender also mean giao nộp cái gì đó. To surrender something to someone là giao nộp cái gì đó cho ai đó. Giao nộp cái gì đó cho ai đó. To surrender something to someone. Cảnh sát lúc đó đã mong chờ người đàn ông là tự giao nộp bản thân đi, tự đầu hàng đi. Nhưng mà cuối cùng cái anh này, người này đã giết chết nạn nhân và đã có thể chạy thoát được. Tức là nó là những cái thứ mà nó không mong đợi, không happen as expected. It did not happen as expected. Nó không diễn ra như mong chờ. She had been hoping to be chosen for the job, but they didn't choose her. Bà ta lúc đó đã và đang hy vọng để được chọn lựa cho cái công việc này, nhưng mà họ đã không có chọn bà ta. Đó là một cái past disappointment, một sự thất vọng quá khứ. But you can say she had hoped to be chosen cũng được. You can use she had hoped or she had been hoping. So the police had expected, or you can say the police had been expecting. Both of them are okay, okay? Cả hai dạng đơn và tiếp diễn đều dùng được trong chuyện mà past disappointment này. In past disappointment, both of them can be used, okay? Alright, let's try grammar exercise. Bài tập làm thử một bài đầu tiên thôi. Just do the first one, we don't have much time. See grammar exercises. Number 1.5. Fill in the gaps with the past perfect simple of the verbs in brackets in the positive or negative. Các bạn phải điền vào những cái khoảng trống
với cái gọi là past perfect simple nha, với cái dạng mà quá khứ hoàn thành đơn của những cái động từ trong ngoặc trong cái dạng chủ động hay là bị động. Ok, so các bạn được yêu cầu điền vào với cái dạng mà quá khứ hoàn thành đơn của những động từ ở trong ngoặc này ở trong dạng mà chủ động hay bị động. Dạng tích cực hay là tiêu cực, tức là câu khẳng định hay hay là câu gì ta, negative là gì? I forgot. Phủ định. Yeah, thank you. Alright, let's try it. This one talk about Marie Curie. You know who Marie Curie is? Yep. Yes. Yes, she is a Polish scientist, một nhà khoa học người Ba Lan. And of course, her name, she was a school in Vietnam is named after her, trường Marie Curie, of course. Okay, so let's do this one. We have 10 blanks to fill in. Okay, you have 3 minutes, 3 phút các bạn. Alright, let's continue now. So, what do we have here? Number 1 is she Had won. She had won. Won. So, number 1 is had won. Number 2 is she Had invented. Of course. So, had won, had invented. Number 3, had shared. Number 4, has coined. So basically, what does it mean to coin? So to coin a word means tự tạo ra một từ bằng việc nối hai từ lại với nhau. So you make a new word by coining, like connecting the two words that exist together. Like for example, international network, mạng lưới quốc tế. So international and network together it become internet. So the term internet was coined before. Cái khái niệm về internet nó được coin, được tạo thành bằng cách mà nó kết nối hai cái thành phần khác nhau lại với nhau. Alright. Had coined. Number 5, had developed. Number 6, it can be helped or had helped. Number 7, had already found it. Đã tìm ra được hoặc là đã tạo dựng được cái gì đó rồi. Number 8, had suffered. Đã chịu khổ đau, đã chịu cái gì đó. Number 9, hadn't been. Đã lúc đó đã chưa từng gì đó. Number 10, hadn't known or didn't know. Đã không có biết hoặc là đã không biết, didn't know. Okay, let's read it now. Miss Jane, can you read the first paragraph? Marie Curie was born in Poland in 1867. Đọc hàng chục á. 1867. Marie Curie was born in Poland. Was born in Poland in. Marie Curie was born. Đó là porn, không được. Born. Okay, slower, chậm lại. Slower. Marie Curie was born in Poland. Marie Curie was born. Was born in Poland. Was born in Poland in 1867. Mở rộng miệng. 1867. In 1867. Kéo dài cho x ra các bạn. Kéo dài cho x ra. Prolong the x. 67. In 1867. And cái đó by là the sick là bệnh tật rồi, cái này là sick. 1867. In 1867. 67.
67. And by the time World War I started, And by the time World War I started, she had won the 1911 Nobel Prize. She had won the 1911 Nobel Prize. Prize là sao nhỉ? PR mà prize. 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 Nobel Prize. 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 In chemistry for her discovery. In chemistry for her discovery. For her discovery of the elements polonium. In chemistry for her chemistry. STR nè. Chemistry. In chemistry for her discovery. For her discovery of the elements polonium and radium. Of the element. Âm đầu. The elements polonium and radium. Of the elements polonium and radium. Polonium. Polonium and radium. Polonium and radium. Using the techniques, nhớ âm 2. Using the techniques she had invented earlier. Using the techniques she had invented earlier for isolating radioactive. For isolating, âm đầu. Isolate. For isolating. For isolating radioactive isotopes. Radioactive isotopes. Okay, before her husband Pierre Curie died in an accident in Paris. Before her husband Pierre Curie. Ông người Pháp, he's a French. Pierre Curie died in an accident in Paris. They had shared the 1903 hoặc là 1903. O là chữ không, số 0 á. O 1903 or 1903 Nobel Prize in Physics. The 1903 Nobel Prize in Physics with the physicist Henry Becquerel. For their work developing the theory of radioactivity. For their work developing the theory of radioactivity. A term that Mary had coined. Ok, Marie Curie được sinh ra ở Ba Lan vào năm 1867 và cho đến cái thời điểm mà chiến tranh thế giới thứ nhất bắt đầu, bà này trước đó đã thắng được cái giải Nobel về hóa học vào năm 1911 cho cái sự phát hiện của bà về những cái nguyên tố là polonium và radium, toàn là nguyên tố phóng xạ hết đó. Sử dụng những cái kỹ thuật mà bà này trước đó đã phát minh ra để mà chiết tách ra, isolate, để mà chiết tách ra hoặc là để cách ly ra, chiết tách ra những cái gọi là đồng vị phóng xạ, radioactive isotopes. Trước khi chồng bà là Pierre Curie chết trong một cái tai nạn ở Paris, họ đã cùng họ đã cùng là chia sẻ cái giải Nobel năm 1903 về vật lý cùng với cái nhà vật lý tên là Henry Becquerel, tức là ba người này cùng tên là cái giải này hết á. So it means these three people, they all got the Nobel Prize in Physics in 1903. Cả ba người này đều được cùng cái tên, ba người này cùng được cái giải về vật lý năm 1903. Do cái công việc của họ
để mà phát triển lên cái lý thuyết về radioactivity, hoạt tính phóng xạ radioactivity. Một cái khái niệm mà Mary đã nghĩ ra được, đã coin, đã lắp ghép ra được cái khái niệm đó. Okay, Miss Mer, please. By the end of World War II. By the end of the World War II, Mary had developed. Thì nhấn âm 2, had từ này nhấn âm 2. developed. Second syllable, had developed mobile radiography. hoặc là mobile đều được nha. Mobile theo quy tắc y ngắn L, hoặc là mobile radiography units. Mobile radiography units To give X-ray services to field hospitals. To give X-ray services to field hospitals, which had helped to save the lives of many soldiers. Giống chữ education vậy đó. Soldiers. Save the lives of many soldiers. To save the lives of many soldiers. Lives. Save the lives of many soldiers. Save the lives of many soldiers. When the Great Depression ended in 1933, 1933. When the Great Depression ended in 1933, she had already found the Curie Institutes in Paris and in Warsaw. Institutes in Paris and Warsaw, which have remained main centers of medical research until today. Ok, cho đến lúc cuối của chiến tranh thế giới thứ hai, tức là 1945 á, Mary lúc đó đã phát triển được cái gọi là những cái đơn vị mà graph là hình ảnh, là radio là phóng xạ, mà mobile là di động, phát triển ra những cái đơn vị mà đưa ra hình ảnh phóng xạ di động để có thể cho những dịch vụ mà chụp X-ray, tức là tia X-quang á, đến với những cái bệnh viện ở trên chiến tuyến, ở trên chiến trận á, field hospitals, mà nó đã giúp để cứu rất là nhiều mạng sống của nhiều binh lính, nhiều anh lính. Khi mà cái cuộc The Great Depression là khi mà cái cuộc đại khủng hoảng kinh tế thế giới The Great Depression kết thúc vào năm 1933. Bà này lúc đó đã sáng lập ra được cái gọi là Viện Curie ở Paris và ở trên Warsaw là thủ đô nước Ba Lan á. Warsaw is the capital city of Poland. Mà nó vẫn còn là những trung tâm chính về nghiên cứu y khoa cho đến tận ngày nay. Okay, Miss Jane. By the time of Marie Curie's death. By the time of Marie Curie's death. In 1934. Death in 1934. 34. In 1934. She had suffered a cancer caused by the excessive radiation exposure. She had suffered a cancer caused by the excessive radiation exposure during her prior research. Excessive radiation exposure during her prior research. It's worth noting that there hadn't been any protective equipment. It's worth nothing there. It's worth noting that
It's worth nothing. Noting. It's worth noting that It's worth noting that there hasn't been any protective equipment against radiation since people hadn't known much about the harmful effects of radiation until the mid-1930s. Until the mid-1930s. Ok, cho đến thời điểm mà cái chết của Marie Curie vào năm 1934, bà này trước đó đã suffer, trước đó đã bị dính một cái ung thư bị gây ra bởi cái sự mà excessive là quá nhiều, too much, bởi cái sự exposure, sự tiếp xúc với phóng xạ quá nhiều trong cái nghiên cứu trước đây, prior mean before, nghiên cứu trước đây của bà ta. Rất là đáng chú ý một điều rằng trước đó đã chưa từng có bất kỳ cái thiết bị phòng vệ nào chống lại phóng xạ, từ khi mà con người ta lúc đó chưa có biết gì hết về những tác động gây hại của phóng xạ cho đến những năm mà giữa những năm 1930 lận. So okay, so is this lesson hard to understand, class? No. It's not that hard. Okay, you go home and do 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, and then you have 1.10, 1.11, 1.12, 1.13, and 1.14, okay? Okay, so a lot of exercise so you can practice a lot more. Rất là nhiều bài tập để các bạn thể luyện tập thêm nha. Okay, so look for my videos, okay? Chờ vào video thầy luôn nha. Nhưng mà các bạn cứ làm trước đi. Just do the exercises first, okay? Yep. Okay.